Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm dưa cải muối chua nè. Đây là cái cách truyền thống ngày xưa luôn. Làm rất là đơn giản, mình không có cần đến giấm gì hết. Mà với cái mẹo mà lên men tự nhiên á, nên là dưa cải của mình nó chua ngon và nó có màu đẹp nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Sáng sớm hôm nay đi chợ mua được 2 cái cây cải này nè, tươi mà nó ngon nữa, nó có cái bắp trắng tinh nè, cái bắp nó to và nó non xẹo luôn á. Thì cây cải vậy mà các bạn chọn vậy nó mới ngon nha, còn mà mình chọn cái bắp á, nó hơi xanh á, là mình làm ra nó không có được ngon đâu, cái độ giòn nó cũng giảm. Nhìn 2 cây cải ưng ý luôn, nhìn nó hấp dẫn quá ha. 2 cây cải này á, thì nặng khoảng 1,7 kg á. Bây giờ sẽ đem rửa lại, thì mình mua là 17.000 kg á. Cải ngon bẹ to to, còn mà cái cải mà nó không được ngon á, thì khoảng 15.000 à. Các bạn làm cái cải ngon vậy á, thì ra nó mới hấp dẫn. Mình rửa cho nó sạch nha, bụi bặm cũng như là cái cát ở bên trong á. Hồi lúc trước mình cũng có trồng ở trong chậu được một chậu á, nó ra cái bắp cũng to đùng luôn. Mình có bán thêm các sản phẩm liên kết, mời các bạn bấm vào góc trái ở dưới video trong cái phần xem sản phẩm và chọn mua ủng hộ mình với nha. Ở đây là mình có gạo ha, gạo ăn cơm bình thường ở nhà đó. Các bạn sẽ đem vo cho nó sạch. Mình sẽ lấy cái phần nước vo gạo này, còn cái gạo thì các bạn cứ cho vào trong nồi mình nấu cơm mình ăn. Lấy hết cái phần nước này luôn ha, lấy cho nó hơi nhiều cho nó dư. Mình sẽ thêm vào đây 2 muỗng canh muối hột. Muối hột thì mình làm cái độ mặn nó vừa, còn các bạn làm cái muối bọt thì nó hơi mặn nhiều một chút. Và cũng là 2 muỗng canh đường luôn. Mình làm lên men tự nhiên bằng cái phần đường và muối. Các bạn sẽ cho lên trên bếp mình nấu nha. Cái lượng nước này chắc khoảng chừng 3 lít đó. Nấu cho nó nóng lên. Bây giờ sẽ cho cái phần cải của mình vô mình trụng. Cái bước trụng này là giúp cho cải của mình nó lên màu đẹp nè, và nó giảm cái chất cay nồng ở trong cái bẹ cải nữa. Còn các bạn không có trụng thì nó không có màu đẹp. Mấy bữa nay trời đâu có nắng nên là mình làm cái cách này, không có cần phơi nắng luôn mà bẹ cải của mình nó vẫn đẹp, nó lên màu vàng ươm mà nhìn ngon lắm. Các bạn trụng cho nó thấm đều hết cái phần nước nóng luôn nha. Trụng đến khi nào mà mình thấy cái bẹ cải của mình nó chuyển sang màu xanh hơi sậm chút vậy là được rồi, vớt lên. Mình để qua một bên cho nó ráo nước đi. Vớt tiếp cái phần này lên luôn nha, không có cần phải trụng lâu quá đâu, nó dễ bị mềm lắm á. Rồi mình vớt lên xong thì trong lúc mà cải nó còn nóng vậy nè, các bạn sẽ lấy cái bọc mình chùm nó lại. Đây chính là bí quyết để giúp cho cải của mình nó cái màu nó vàng á. Hoặc là nếu mà làm nhiều thì các bạn cho vào trong cái nồi mình chùm luôn. Còn cái phần nước này thì chờ cho nó nguội. Quay trở lại thì mình chùm nãy giờ được 1 tiếng đồng hồ mình ủ cho nó nóng á. Bây giờ nó nguội rồi. Đây, mình thấy cải của mình nó sẽ lên màu rồi nè. Nó hơi vàng vàng rồi đó, nó tái lại á. Các bạn sẽ chuẩn bị một cái hộp nha. Cái hộp có nắp hoặc là cái keo sạch cũng được. Còn không thì cứ cho vào trong cái nồi luôn cũng được, không sao. Nhà có dụng cụ gì thì mình dùng cái đó thôi à. Mình thêm vào trong này hành tím và ớt, thêm một ít gừng sắc sợi nữa để cho cái nước dưa cải của mình nó thơm. Cái phần nước này chờ cho thiệt là nguội, các bạn sẽ cho trực tiếp vô luôn. Mình cho cái phần nước trong gót nhẹ nhẹ thôi nha, gót vô đến khi nào mà mình thấy nó ngập cái cải là được à. Còn cái phần nước đục ở bên dưới thì bỏ đi, dằn cái chén nè cho nó ngập, đừng có cho nó trồi lên trên. Rồi bây giờ mình chỉ việc là đậy kín và để chờ thôi à. Các bạn chờ 3 đêm nha, qua 3 đêm thì mình mới ăn được. Còn nếu mà thích ít chua thì 2 đêm là được à. Quay trở lại cải mình đã để được 3 đêm 3 ngày rồi đó. Wow, thơm quá các bạn ơi. Nó lên cái mùi nồng của cải nó chua á. Đó, các bạn thấy cải của mình lên màu tươi ghê luôn ha. Vàng ươm tự nhiên luôn nè.
Cái bẹ ở bên trong á là do nó non quá nên là nhìn thấy nó hơi trắng trắng, nhưng mà ở bên ngoài á cái bẹ cải nó già đó nên là cái màu nó vàng ươm luôn. Màu này là màu tự nhiên của cải, mình không có cần phải dùng đường cát vàng luôn á. Dưa cải chua ngon với cái cách lên men tự nhiên, mình thấy rất là đơn giản. Đây cũng là cái cách mà ngày xưa ở nhà mình hay làm nè. Hồi trước á đâu có làm ít vậy đâu, làm lần nguyên lu luôn á. Cái cho vô trong cái lu á ủ, ăn từ từ, ăn cho tới qua Tết luôn, rồi xong cái vớt lên, cái đem phơi nắng á, nắng tháng giêng á các bạn, nó gắt á, phơi cho nó khô héo, sau đó thì để dành nấu canh hầm xương ăn luôn á, ngon lắm, ăn nguyên 1 tháng luôn. Mỗi lần tới dịp Tết đó là làm nhiều để ăn từ từ, Tết đâu có cần phải đi mua đồ ăn đâu. Ăn thịt kho, dưa cải nè, rồi cái dưa hấu nữa, củ kiệu. Cái bẹ cải nó chua ngon mà nó thơm lắm. Cái màu nó cũng đẹp. Màu á thì nó vàng đẹp nè. Cái bẹ bên trong rất là ngon nha. Mình sẽ lấy cái bẹ trắng này mình xắt mỏng ra. Còn cái phần kia đó, cái phần mà nó hơi già già đó, các bạn hầm xương ăn cũng ngon nha. Hoặc là mình xắt cho nó hơi to to, cái mình đi xào thịt cũng ngon, xào tép cũng ngon luôn. Mình xắt cái củ hành ra để mình ăn cùng luôn nha. Củ hành này mình ủ 3 đêm là nó cũng chua ngon rồi đó. Bây giờ sẽ cho vào trong hộp, các bạn cho đường vô mình trộn. Dưa cải nó chua đó, nên là thêm chút xíu đường, chút xíu tỏi ớt băm nữa. Trộn lên vậy nè. Chấm với thịt kho hay là cá kho gì cũng hấp dẫn hết á. Kho thêm nồi thịt kho hột vịt nữa ha. Làm một hũ dưa cải muối chua. Chấm, ăn mấy ngày luôn, khỏi cần phải làm đồ ăn. Làm sẵn, các bạn ăn trong ngày thường cũng được, hoặc là mình làm để đón Tết cũng được luôn. Ngon lắm các bạn, nó chua á, nó giòn rụm luôn á. Còn cái phần cải mà còn lại á, mình cứ để yên ở trong cái hộp, hoặc là các bạn vớt lên rồi cái mình để cho nó ráo, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh mình dùng từ từ ha. Cứ để dành ăn hoài luôn, không có hư gì đâu. Còn có nắng á, thì cứ phơi nắng giống như nãy mình nói vậy đó, phơi nắng cho nó khô lại. Nhưng mà phơi nắng á, thì mình chỉ có nấu canh hầm thôi à, chứ còn mình trộn làm dưa chua thì nó không được, nó khô queo à. Bây giờ á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.